Xin chào các bạn đã đến với PK Review. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau lội ngược dòng thời gian để cùng ôn lại về với tuổi thơ dữ dội cùng các Pokemon. Hãy cùng chuẩn bị tinh thần vì bạn sắp bị giật điện bởi sự vô tri và dễ thương của tuổi thơ. Màn hình hiện lên cảnh Gengar đấu với Nidorino, như thể đang xem UFC phiên bản thú cưng. Ash thì ngồi trước TV, mắt sáng như học sinh lớp 5 vừa phát hiện ra có tiết học về Pokemon. Cậu ta hét lên: "Tôi sẽ trở thành huấn luyện viên giỏi nhất." Đây là một câu nói mà sau này sẽ được lặp lại khoảng 800 lần. Ash thức dậy muộn, mặc đồ như vừa lăn ra khỏi giường, chạy đi nhận Pokemon đầu tiên. Đúng kiểu, tôi sẽ trở thành nhà vô địch, nhưng hôm nay tôi quên đặt báo thức. Đến nơi thì ba con starter đã bị chọn hết. Bulbasaur, Charmander, Twitter đều đã có chủ. Chỉ còn lại Pikachu, con chuột điện có thái độ như diva, không chịu vào Pokéball, không thèm nhìn mặt Ash. Ash và Pikachu nằm dưới mưa, kiệt sức nhưng đã trở thành bạn. Misty thì đứng đó, nhìn cái xe đạp cháy đen như tương lai của mình. Ash cố gắng làm thân với Pikachu, nhưng con chuột này thì như đang chơi trò ai chảnh hơn. Nó không đi cùng Ash, mà đi phía sau, kéo theo sợi dây như đang dắt con người. Ash thì cố gắng bắt Pidgey bằng cách ném áo lên đầu nó, đúng kiểu tự chế Pokéball. Kết quả là nó bị phản đêm. Ash ném đá vào Spearow, một hành động ngu ngốc như chọc tổ ong. Spearow gọi cả hội đến đánh hội đồng. Pikachu bị thương, Ash thì ôm Pikachu chạy trốn, mượn xe đạp của Misty mà không xin phép. Misty thì hét lên: "Trả xe cho tôi." Một câu sẽ ám ảnh Ash suốt 10 tập đầu. Bầy Spearow lao đến như đám giám thị bắt học sinh trốn tiết. Ash che chắn cho Pikachu, nói câu cảm động: "Tôi sẽ bảo vệ cậu." Pikachu cảm động, bật mốt siêu điện, nhảy lên vai Ash và tung ra cú Thunder Shock huyền thoại. Spearow bay tứ tung như pháo hoa ngày Tết. Pikachu ngất xỉu, Ash thì nhìn lên trời, thấy cầu vồng và một con Pokemon bay qua, hô hát, dù lúc đó chưa ai biết nó là gì. Sau cú điện giật thần sầu ở cuối tập 1, Pikachu nằm bất tỉnh nhân sự. Ash thì ôm Pikachu chạy như vận động viên marathon, lao vào trung tâm Pokemon ở thành phố Viridian. Trên đường đến trung tâm Pokemon, Ash bị chặn bởi Officer Jenny, nữ cảnh sát cưỡi xe mô tô như đang đóng phim hành động. Jenny nghi ngờ Ash là kẻ khả nghi, vì cậu ta chạy như trộm chó. Sau khi kiểm tra Pocket, Jenny mới tin và chở Ash đến trung tâm, đúng kiểu cảnh sát giao thông nhưng có tâm. Gặp ngay y tá Joy, người có mái tóc hồng, giọng nói nhẹ nhàng nhưng thao tác cấp cứu thì nhanh như ninja. Ash thì hoảng loạn, còn Joy thì kiểu: "Cháu cứ để đó, cô lo được." Misty xuất hiện như bóng ma báo thù, tay chỉ vào Ash, mắt long sòng sọc: "Cậu đã phá hỏng xe đạp của tôi." Ash thì đang lo cho Pikachu, nhưng vẫn phải nghe Misty kể khổ như đang livestream bóc phốt. Và thế là Misty quyết định đi theo Ash, không phải vì tình bạn, mà vì muốn đòi lại cái xe. Trong lúc Pikachu đang nằm dưỡng thương, Team Rocket xuất hiện lần đầu với màn giới thiệu dài lê thê như đang thi diễn văn nghệ. Để đề phòng thế giới này bị phá hoại, để bảo vệ nền hòa bình cho cả thế giới, chúng tôi đại diện cho những nhân vật phản diện, đầy khả ái và ngây ngất lòng người. Tôi là Musa, Ochiro. Chúng tôi là đội quả tiễn trong dãy ngân hàng. Một tương lai tươi sáng đang chờ chúng tôi. Đó là lời giới. Ash thì kiểu: "Ủa, tụi này là ai?" Jessie, James và Mel tung ra Koffing và Ekans, phá tan trung tâm Pokemon như đang chơi GTA. Pikachu tỉnh lại, thấy bạn bè gặp nguy, liền bật mốt siêu nhân. Nhưng không chiến đấu một mình, nó gọi cả hội Pikachu từ hệ thống điện của trung tâm, tạo ra một cú điện giật tập thể khiến Team Rocket bay lên trời như pháo hoa ngày Tết. Sau cú điện giật, Jessie và James hét lên câu thoại kinh điển. Team Rocket lại một lần nữa bay lên trời. Đây là lần đầu tiên họ bay lên trời, nhưng chắc chắn không phải lần cuối. Mel thì xoay vòng như bánh xe, còn Koffing thì xì khói như bếp than tổ ong. Pikachu được cứu, trung tâm Pokemon được sửa, Ash thì thở phào. Nhưng Misty thì vẫn đứng đó, tay chống nạnh: "Tôi vẫn chưa quên cái xe đạp đâu nhé." Và thế là hành trình tiếp tục, với một Pikachu đã thân thiện hơn, một Misty đang đòi nợ, và một Ash vẫn chưa hiểu mình đang bị theo dõi vì lý do gì. Ngay đầu tập, Ash bắt gặp Caterpie, một con sâu nhỏ xíu, mắt long lanh như nhân vật anime đang tỏ tình. Không cần đấu, Ash ném Pokéball và bắt được luôn. Đúng kiểu: "Tôi chưa biết làm huấn luyện viên, nhưng tôi biết ném bóng."
Mitty thì đứng bên cạnh, mặt tái mét như vừa thấy con gián bò lên chân. Cô ấy sợ sâu và Caterpie thì lại cực kỳ thích Mitty. Tình huống này đúng kiểu, em yêu chị, nhưng chị muốn em biến mất. Cả nhóm cắm trại qua đêm. Caterpie nhìn Mitty bằng ánh mắt em chỉ muốn được ôm một cái. Còn Mitty thì trùng chăn như đang ở vùng dịch. Pikachu thì nằm cạnh Caterpie, hai đứa tâm sự như bạn thân, một con chuột điện và một con sâu mộng mơ. Ash thì ngủ ngon, còn Mitty thì mất ngủ vì sợ sâu bò lên mặt. Sáng hôm sau, Ash gặp Picotto, con chim có phong thái của võ sĩ MMA. Ash quyết định bắt nó, nhưng lần này không dễ. Picotto phản công, khiến Ash phải tung Pikachu ra đấu. Sau một pha điện giật, Ash bắt được Picotto, giờ thì đội hình đã có sâu, chim và chuột. Mitty thì vẫn chưa hết sốc vì Caterpie cứ bò lại gần. Team Rocket lại xuất hiện, lần này với kế hoạch bắt Pikachu bằng cách đánh lạc hướng. Jessie và James tung Koffing và Ikanstra, nhưng Ash thì dùng Picotto đấu. Picotto bị thương, Ash tung Caterpie ra, Mitty hét lên, không, như đang xem phim kinh dị. Caterpie dùng string shot, bắn tơ, quấn chặt Koffing và Ikans như cuốn nem rán. Team Rocket bị đánh bại, Mitty thì sốc toàn tập, con sâu đó thắng thật à. Caterpie thì quay sang Mitty, mắt long lanh như đang nói, em làm được rồi đó, chị thấy không? Sau trận chiến, Caterpie phát sáng và tiến hóa thành Metapod, một cái kén cứng như đá. Mitty thì thở phào, ít ra nó không bò nữa. Ash thì vui như bắt được huy hiệu diêm. Pikachu thì nhìn Metapod như kiểu, ủa, bạn tôi đâu rồi? Sau khi bắt được Caterpie và Picotto, Ash bắt đầu ảo tưởng sức mạnh. Cả nhóm tiến vào rừng Viridian, nơi có nhiều Pokemon hoang dã và cosplay kỳ lạ. Một thanh niên mặc áo giáp xuất hiện, tay cầm kiếm gỗ, giọng nói như đang đọc kịch bản phim cổ trang. Ngươi có phải là huấn luyện viên đến từ Palette tao? Ash thì kiểu, đúng rồi. Và thế là Samurai thách đấu, không phải để bắt Pokemon, mà để kiểm tra trình độ. Ash tung Metapod, Samurai cũng tung Metapod. Hai con Pokemon chỉ biết dùng chiêu Harden, làm cứng. Cảnh tượng như hai cục đá nhìn nhau, không ai chịu nhúc nhích. Mitty thì ngồi bên cạnh, ngáp dài như đang xem đá bóng mà không có bàn thắng. Pikachu thì ngủ gật. Còn Ash thì vẫn hô, Metapod, dùng Harden. Như thể có chiêu nào khác. Đúng lúc trận đấu đang không có gì xảy ra, bầy Beedrill xuất hiện, lao đến như đám giám thị bắt học sinh trốn tiết. Cả nhóm chạy tán loạn, Mitty thì hét như đang bị ong đốt thật. Ash thì quên mất Metapod, bỏ lại nó như quên bài kiểm tra. Beedrill bắt Metapod mang đi như bắt cóc con tin. Samurai trách Ash, ngươi không xứng đáng làm huấn luyện viên. Ash thì áy náy, quyết định quay lại cứu Metapod. Cậu ta tìm thấy Metapod đang nằm giữa tổ ong Beedrill, ánh mắt buồn như bị bỏ rơi. Ash xin lỗi, Metapod cảm động, phát sáng và tiến hóa thành Butter. Butter tung chiêu Sleep Powder, bột ngủ, khiến cả bầy Beedrill ngủ gục như học sinh sau tiết hóa. Cả nhóm thoát nạn, Mitty thì thở phào, còn Samurai thì kiểu, ngươi đã trưởng thành. Ash thì ôm Butter, cảm động như vừa chuộc lỗi với bạn thân. Samurai tiễn nhóm đi, vẫn giữ phong cách cosplay như đang đóng phim kiếm hiệp. Mitty thì vẫn chưa hết ám ảnh vì sâu, nhưng ít nhất giờ nó đã thành bướm. Pikachu thì nhìn Butter như kiểu, ủa, bạn tôi đẹp lên hẳn. Và thế là hành trình tiếp tục, với một đội hình mạnh hơn, một bài học về trách nhiệm, và một huấn luyện viên bớt ngáo hơn một chút. Sau khi rời khỏi rừng Viridian, Ash, Mitty và Pikachu đến thành phố Pewter nơi có gym đầu tiên. Thành phố này trông như được xây bằng đá, từ nhà cửa đến trái tim của người dân. Mitty thì vẫn chưa quên cái xe đạp cháy, còn Ash thì háo hức như học sinh lần đầu đi thi đấu cấp trường. Ash gặp một ông lão bán bánh bao, người vừa bán đồ ăn vừa nói chuyện như triết gia, muốn thắng Brock, cậu cần hiểu sức mạnh thật sự. Ông ấy dẫn Ash đến một con đập thủy điện, nơi Pikachu được sạc điện bằng cách nối dây vào tua bin. Đúng kiểu, không có điện thoại, nhưng có chuột điện. Ash bước vào Pewter Gym, nơi ánh sáng mờ mờ, đá chất đống như đang ở hang động. Brock xuất hiện, mắt nhắm tịt như đang ngủ gật, nhưng giọng nói thì đầy uy lực. Brock tung ra Geo, Ash tung Pikachu. Pikachu dùng điện, nhưng Geo là hệ đất miễn nhiễm hoàn toàn. Kết quả, Pikachu bị đập như đập chuột thật. Ash không bỏ cuộc, đấu lại lần 2. Brock tung Onix, con rắn đá khổng lồ, nhìn như công trình xây dựng biết bò.
Pikachu đã được sạc điện, tung ra Thunderbolt khiến Onix bị giật như ổ cắm chập điện. Nhưng trận đấu bị gián đoạn vì hệ thống phun nước bị hỏng, làm Onix yếu đi. Ash thấy không công bằng, nên dừng lại đúng kiểu, tôi muốn thắng, nhưng không chơi bẩn. Rất cảm động vì Ash có tâm hơn cả huấn luyện viên chuyên nghiệp. Anh tặng Ash huy hiệu Powder Burger, huy hiệu đầu tiên trong hành trình. Sau đó, ông lão bán bánh bao tiết lộ, tôi là cha nuôi của Brock. Brock quyết định rời gym, giao lại cho các em nhỏ, và gia nhập nhóm Ash không phải vì thích đi chơi, mà vì muốn tìm mẹ ruột, và có lẽ là một người phụ nữ biết nấu ăn. Cả nhóm giờ có thêm Brock, người mê gái, biết nấu ăn, và có giọng nói trầm ấm như phát thanh viên. Misty thì vẫn chưa quên cái xe đạp. Pikachu thì giờ đã mạnh hơn, nhưng vẫn chảnh. Và thế là hành trình tiếp tục hướng đến thành phố Cerulean, nơi Misty có bí mật chưa tiết lộ. Sau khi rời Pewter City, Ash, Misty, Brock và Pikachu tiến đến MT Moon, nơi được đồn là có đá mặt trăng và Pokemon bí ẩn. Misty thì vẫn chưa tha cho Ash vụ xe đạp, Brock thì đang mơ mộng về các cô gái trong hang, còn Pikachu thì chỉ muốn được nghỉ ngơi. Cả nhóm gặp Seimu, một nhà khoa học có vẻ ngoài như vừa trốn khỏi viện nghiên cứu, và niềm tin mãnh liệt rằng Clefairy là sinh vật ngoài hành tinh. Ông ta tin rằng Moonstone là công cụ để Clefairy gọi UFO về đón. Misty thì kiểu, ủa, đây là phim Pokemon hay phim Spillet vậy? Clefairy xuất hiện, nhảy múa như idol K-pop, phát ra tiếng cli, khiến cả nhóm tan chảy. Seimu thì xúc động như fan gặp thần tượng. Brock thì nhìn Clefairy như đang nhìn Trớt. Ash thì chỉ nghĩ, có bắt được không ta? Jessie, James và Mel lại xuất hiện, lần này với kế hoạch cướp Moonstone để bán lấy tiền. Họ đào bới hang động như đang tìm kho báu, làm Clefairy hoảng loạn. Pikachu thì chuẩn bị sạc điện, còn Misty thì hét lên, không được phá hang, như nhân viên bảo tồn thiên nhiên. Team Rocket tung Koffing và Icans, nhưng Clefairy dùng chiêu Metron, chiêu ngẫu nhiên có thể biến thành bất kỳ chiêu nào. Kết quả, Clefairy tung ra một chiêu mạnh đến mức cả hang động rung chuyển. Pikachu thì đứng nhìn, kiểu, ủa, con này mạnh vậy hả? Sau cú phản công, Team Rocket lại bay lên trời, hét câu quen thuộc. Team Rocket lại một lần nữa bay lên trời. Mel thì xoay vòng như bánh xe, Jessie và James thì như pháo hoa bay ngược. Moonstone phát sáng, Clefairy tiến hóa thành Clefabelle phiên bản trưởng thành, đẹp hơn, mạnh hơn, và vẫn dễ thương. Seimu thì xúc động như cha thấy con gái tốt nghiệp đại học. Ông quyết định ở lại hang để bảo vệ Clefairy đúng kiểu fan cứng trọn đời. Ash thì tiếc vì không bắt được Clefairy, Misty thì vẫn chưa quên cái xe đạp, Brock thì vẫn mơ mộng, còn Pikachu thì chỉ muốn được ăn. Cả nhóm rời MT Moon, hướng về Cerulean City nơi Misty có một bí mật chưa tiết lộ. Sau khi rời MT Moon, cả nhóm đến Cerulean City, thành phố lung linh với diêm hệ nước. Misty thì bắt đầu lảng tránh, kiểu như đang giấu bí mật. Brock thì ngó nghiêng tìm gái đẹp, còn Ash thì háo hức muốn thách đấu diêm tiếp theo. Pikachu thì vẫn chảnh như mọi khi, nhưng ít nhất không giật ai vô cớ. Ash đến Cerulean Gym, gặp ba chị gái tóc màu sặc sỡ như nhóm nhạc idol, Daisy, Violet và Lily. Họ đang biểu diễn bơi nghệ thuật như đang quay quảng cáo dầu gội. Ash thì kiểu, của đây là gym hay hồ bơi công cộng? Ba chị gái thì không muốn đấu, vì đã bị thua quá nhiều, định tặng luôn huy hiệu cho Ash như tặng quà sinh nhật. Đúng lúc Ash chuẩn bị nhận huy hiệu free, Misty xuất hiện, hét lên, không được. Tôi là một trong những chủ gym. Plot twist vỡ òa, hóa ra Misty là em út trong gia đình gym leader. Ash thì kiểu, ủa, vậy từ đầu chị đi theo tôi là để canh xe đạp hay để kiểm tra trình độ? Misty quyết định đấu với Ash, không phải để đòi xe, mà để giữ danh dự. Misty tung Staryu và Starmie, hai ngôi sao biết bơi và biết đánh. Ash tung Butter, con bướm bay lượn như đang múa ba lê. Butter dùng Sleep Powder, nhưng Starmie phản công bằng Water Gun khiến Butter ướt như chuột lột. Pikachu thì đứng ngoài, không chịu tham gia vì đây là trận đấu danh dự giữa bạn bè. Team Rocket lại xuất hiện, lần này với máy hút nước khổng lồ, định hút sạch hồ để bắt Pokemon. Jessie và James thì cười như vừa phát hiện ra bí quyết làm giàu. Mel thì điều khiển máy như đang lái xe xúc. Cả gym bị rung chuyển, nước rút như đang hạn hán.
Pikachu thấy bạn bè gặp nguy, liền nhảy vào, tung ra Thunder Shock khiến máy hút nổ tung. Tammy và Staryu được cứu, Misty thì cảm động, còn ba chị gái thì kiểu, ủa, em gái mình giỏi vậy hả? Sau trận chiến, Misty tha cho Ash vụ xe đạp tạm thời. Cô tặng Ash huy hiệu Cascabagger, huy hiệu thứ hai trong hành trình. Brock thì vẫn mơ mộng, còn Pikachu thì được khen như anh hùng. Ash thì vui như học sinh được điểm 10 mà không cần học bài. Cả nhóm rời Cerulean City, Misty vẫn đi theo không phải vì xe đạp nữa, mà vì tình bạn, và vì chưa có ai trả tiền sửa xe. Hành trình tiếp tục hướng về những vùng đất mới, nơi Ash sẽ tiếp tục bắt Pokemon, đấu gym, và bị Team Rocket phá đám. Sau khi nhận được 2 huy hiệu gym, Ash bắt đầu ảo tưởng sức mạnh. Cậu khoe huy hiệu như học sinh khoe giấy khen cuối năm, rồi tuyên bố, tôi sẽ thắng tất cả. Misty thì lườm nhẹ, Brock thì cười khẩy, còn Pikachu thì kiểu, cứ mơ đi bạn. Cả nhóm gặp Ari, một huấn luyện viên tự lập gym riêng, chưa được công nhận nhưng đã thắng 98 trận liên tiếp. Ari huấn luyện Pokemon bằng cách cho tập gym, ăn kiêng, ngủ đúng giờ, đúng kiểu huấn luyện quân đội. Ash thì kiểu, ủa, Pokemon cũng cần kỷ luật hả? Ash thách đấu Ari với Pikachu, nhưng bị Sansher của Ari đập cho tơi tả. Sansher lăn như bánh xe, đập như búa tạ, khiến Pikachu choáng váng. Ash thì sốc, tôi tưởng mình mạnh lắm mà. Misty thì nhẹ nhàng, chưa đâu cưng. Ash thấy Sansher tập luyện trong môi trường khắc nghiệt, liền nghi ngờ Ari ngược đãi Pokemon. Drama nổ ra, Ash xông vào lều, Misty và Brock thì cố can ngăn. Nhưng hóa ra Sansher rất yêu quý Ari, và tự nguyện tập luyện đúng kiểu tôi không bị ép, tôi tự chọn con đường này. Team Rocket lại xuất hiện, lần này với kế hoạch bắt cóc Sansher để nâng cấp đội hình. Jessie và James giả làm nhân viên kiểm tra sức khỏe Pokemon, Mel thì đóng vai bác sĩ thú y. Kế hoạch thất bại ngay từ phút đầu, nhưng họ vẫn cố bắt Sansher và thành công tạm thời. Sansher tự thoát khỏi lồng, lăn như xe tăng, đập Team Rocket như đập chuột. Sau khi đánh bại Ash và Team Rocket, Ari đạt trận thắng thứ 100. Anh quyết định rời gym để bắt đầu hành trình thực sự. Ash thì học được bài học, muốn mạnh, không chỉ cần Pokemon giỏi, mà còn cần huấn luyện nghiêm túc. Misty thì gật gù, cuối cùng cũng hiểu rồi hả? Ash rời đi với tâm thế trưởng thành hơn một chút. Pikachu thì vẫn chảnh, Misty thì vẫn chưa quên cái xe đạp, Brock thì vẫn mơ mộng, và thế là hành trình tiếp tục, hướng về những thử thách mới, nơi Ash sẽ tiếp tục học cách trở thành huấn luyện viên thực thụ. Sau khi rời khỏi Ari, Ash và nhóm bạn tiếp tục hành trình thì lạc vào rừng, Misty thì càu nhàu, Brock thì vẫn mơ mộng, còn Pikachu thì đi như đang dạo mát. Cả nhóm phát hiện ra một trường học Pokemon bí mật nằm giữa rừng, nơi học sinh mặc đồng phục, bất ngờ, dùng máy tính để chọn chiêu, và nói chuyện như robot. Theo dữ liệu, chiêu Water Gun có 87% khả năng thắng. Ash bị thách đấu bởi một học sinh tên Yo, cậu bé đang bị áp lực học hành đến mức muốn bỏ trốn. Misty thì gặp Yosel, học sinh giỏi nhất lớp, tóc xoăn, giọng nói như đang đọc bảng điểm. Yosel chê Misty quê mùa, chê Ash thiếu kiến thức, và chê Pikachu không phải lựa chọn tối ưu. Pikachu thì kiểu, ủa, chị nói gì vậy? Yosel tung Gravel hệ đá, Misty tung Starmie hệ nước, nhưng do Gravel miễn nhiễm với nước, Misty bị thua. Yosel thì cười khẩy, đó là lý do tôi đứng đầu lớp. Misty thì không phục, quyết định dạy cho Yosel một bài học không phải bằng chiêu thức, mà bằng trái tim. Ash tung Pikachu, Yosel tung Cubone, con Pokemon đội đầu lâu, cầm xương như vũ khí. Cubone né điện như ninja, phản công bằng xương bay khiến Pikachu choáng váng. Ash thì kiểu, ủa, sao chiêu điện không ăn? Brock thì giải thích, Cubone là hệ đất, miễn nhiễm điện. Ash học thêm một bài học, đừng ỷ lại vào Pikachu. Misty nói chuyện với Yosel, kể về hành trình của mình, về việc học không chỉ là điểm số mà còn là trải nghiệm. Yosel bắt đầu nhận ra mình đã quá kiêu ngạo, và xin lỗi Yo vì đã gây áp lực. Team Rocket xuất hiện, giả làm học sinh chuyển trường. Yosel tiễn nhóm ra về, hứa sẽ học bằng cả trái tim, không chỉ bằng máy tính. Yo thì quyết định tiếp tục học, nhưng không để bị áp lực. Ash thì rời đi với thêm một bài học, không phải ai giỏi cũng đúng, và không phải ai yếu cũng sai. Misty thì mỉm cười, Brock thì vẫn mơ mộng, còn Pikachu thì vẫn chảnh. Ash, Misty, Brock và Pikachu đang đi thì lạc đường. Misty thì càu nhàu như thường lệ, Brock thì vẫn mơ mộng, còn Pikachu thì đi như đang đi dạo công viên. Bất ngờ, Misty bị một dây leo quật ngã, không phải dây thường,
mà là chiêu Vanquish của Bunbasu. Misty hét lên như vừa bị giật điện, còn Bunbasu thì đứng đó, mắt hình viên đạn. Cả nhóm phát hiện ra một ngôi làng bí mật giữa rừng, nơi Pokemon bị thương được chăm sóc. Người trông coi là Melanie, cô gái hiền lành, tóc nâu, giọng nói như ru ngủ. Brock thì lập tức đổ như thường lệ. Misty thì vẫn chưa hết sốc vì bị dây leo đánh. Bunbasu là Pokemon bảo vệ ngôi làng, không cho ai vào nếu chưa được kiểm tra. Nó nghi ngờ Ash và nhóm bạn là kẻ xấu, nên liên tục dùng Vanquish và Tackle để kiểm tra độ kiên nhẫn. Pikachu thì kiểu, ủa, con này bị gì vậy? Ash thì quyết định làm thân với Bunbasu, không phải bằng Pokéball, mà bằng trái tim. Team Rocket lại xuất hiện, lần này với kế hoạch bắt cóc toàn bộ Pokemon bị thương trong làng. Jessie và Dêm Giả làm nhân viên cứu trợ, Mel thì đóng vai bác sĩ thú y, kế hoạch thất bại ngay từ phút đầu, nhưng họ vẫn cố gắng hút Pokemon bằng máy hút khổng lồ. Bunbasu tung Vanquish, quật Team Rocket như quật cỏ. Team Rocket bay lên trời lần thứ 10, hét câu quen thuộc. Team Rocket lại một lần nữa bay lên trời. Melanie thì cảm động, Misty thì thở phào, còn Brock thì vẫn đang tán tỉnh. Melanie đề nghị Ash bắt Bunbasu, vì nó cần một người bạn đồng hành. Ash đấu với Bunbasu một trận chiến nhẹ nhàng, không phải để thắng, mà để hiểu nhau. Sau một pha Tackle và Thunder Shock, Bunbasu chịu thua, và tự nguyện vào Pokéball. Ash thì vui như học sinh được chọn làm lớp trưởng. Ash có thêm Bunbasu, Pokemon hệ cỏ, tính cách cứng đầu nhưng trung thành. Misty thì vẫn chưa tha vụ xe đạp, Brock thì vẫn mê gái, còn Pikachu thì nhìn Bunbasu như kiểu, chào mừng đến với hội chảnh. Và thế là hành trình tiếp tục, hướng về những vùng đất mới, nơi Ash sẽ tiếp tục bắt Pokemon, đấu gym và bị Team Rocket phá đám. Và đó là 10 tập đầu tiên của Pokemon phần 1, nơi Ash bắt đầu từ con số 0, Misty thì luôn cáu, Brock thì mê gái, Pikachu thì chảnh, và Team Rocket thì bay lên trời như lịch trình máy bay. Nếu các bạn thấy hay đừng quên like, share và nhấn đăng ký kênh PK Review để cùng đón xem những tập tiếp theo và nhiều video hấp dẫn về các Pokemon nhé.